Nga đổi chiến thuật, đưa những chiếc xe tăng cảm tử có uy lực, công phá cực mạnh ra chiến trường, khiến các lực lượng Ukraine trở tay không kịp. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg báo hung tin cho Ukraine, nói kho vũ khí của NATO đang trống rỗng. Trong khi đó, Kiev chê phương Tây không thể thỏa mãn Ukraine về nhu cầu quốc phòng. Tổng thống Mỹ Joe Biden nói những lời đe dọa sử dụng vũ khí hạt nhân của người đồng cấp Nga Vladimir Putin là thật. Theo The Times, các nước NATO đang hỗ trợ tổ chức trại huấn luyện cho phần tử đảo chính ở Belarus. Một số tin tức nổi bật khác, Mỹ kêu gọi chính phủ Trung Quốc cảnh giác với các công ty tư nhân gửi vũ khí cho Nga. UAE và Qatar nối lại quan hệ ngoại giao. Nắng nóng thiêu đốt miền Bắc Ấn Độ khiến các bệnh viện quá tải và số người tử vong tăng cao. Ở Brazil, hơn 1.000 con gia súc chết vì thời tiết băng giá. Tất cả sẽ có trong chương trình ngày hôm nay. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thế giới hôm nay. Mới đây, Nga đã tung ra một chiến thuật mới với những chiếc xe tăng cảm tử, khiến các lực lượng Ukraine trở tay không kịp. Phương tiện này ban đầu vốn thuộc về Ukraine, sau đó bị Nga chiếm giữ và tái chế lại thành những thiết bị nổ cải tiến có sức công phá cực mạnh. Đoạn phim về xe tăng cảm tử được cho là quay vào tháng này ở Donbass, gần khu định cư tiền tuyến Marinka, phía tây thành phố Donetsk. Chiếc xe tăng chất đầy 6 tấn thuốc nổ được triển khai tới các vị trí của Ukraine mà không có người điều khiển. Theo video, đây có vẻ là một chiếc T-54 do Liên Xô sản xuất. Tuy nhiên, xe tăng bị cháy nổ dữ dội khi chạm tới mục tiêu do cán phải mìn và sau đó bị một tên lửa diệt tăng của Ukraine hạ gục. Sau khi quân đội Ukraine tiếp cận chiếc xe bị chết máy để điều tra, chất nổ sẽ ngay lập tức được kích hoạt từ xa. Chỉ vài ngày trước đó, Bộ Quốc phòng Nga đã báo cáo một ví dụ tương tự, thành công hơn về mặt chiến thuật. Một chuyên gia về chất nổ đã giải thích cách mà đơn vị của anh ta chất 3,5 tấn chất nổ và 5 quả bom FAB-100 trên chiếc xe kéo bánh xích MTLB của Ukraine. Sau đó di chuyển nó đến một tiền đồn của Ukraine, cách đó khoảng 300 mét. Vị chỉ huy cho biết quả bom đã được kích nổ từ xa, khiến đối thủ bị tổn thất đáng kể cả về thiết bị và nhân lực. Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cần một ngành công nghiệp quốc phòng mạnh mẽ hơn để bổ sung kho vũ khí và đạn dược của khối, vốn đã cạn kiệt sau một năm cung cấp cho Kiev. Đây là một điểm đáng chú ý được đài RT trích dẫn trong bài phát biểu của Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg tại một hội nghị ở Đức. Trong hội nghị được Liên đoàn Công nghiệp Đức tổ chức ở Berlin hôm 19 tháng 6, ông Stoltenberg nhấn mạnh khối quân sự do Mỹ dẫn đầu phải tiếp tục hỗ trợ Ukraine như họ đã làm từ năm 2014. Người đứng đầu khối nói, chúng ta cần một ngành công nghiệp quốc phòng mạnh mẽ hơn. Vũ khí và đạn dược dự trữ của chúng ta đã cạn kiệt và cần được bổ sung. Thực trạng này không chỉ tồn tại ở Đức mà còn nhiều quốc gia khác trong NATO. Ông Stoltenberg cho biết thêm, ông đã gặp các đại diện của ngành công nghiệp quốc phòng vào tuần trước và cùng họ thảo luận về những cách để mở rộng dây chuyền sản xuất và hợp lý hóa chuỗi cung ứng. Tổng thư ký NATO gọi đây là chìa khóa giúp duy trì sự hỗ trợ của khối dành cho Ukraine. Người đứng đầu khối quân sự lớn nhất thế giới một lần nữa nhắc lại rằng chỉ có chiến thắng của Ukraine trên chiến trường mới có thể mang lại nền hòa bình, công bằng và lâu dài. Mỹ và các đồng minh đã gửi hàng loạt vũ khí, thiết bị và đạn dược hiện đại tới Ukraine kể từ khi xung đột ở nước này bùng phát vào tháng 2 năm ngoái. Tuy nhiên, họ vẫn khẳng định họ không phải là một bên trong cuộc chiến ở Ukraine. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã cáo buộc phương Tây can dự trực tiếp vào xung đột khi vừa viện trợ vũ khí, vừa giúp Ukraine huấn luyện binh sĩ ở Anh, Đức, Ý và các nước khác. Trong một cuộc phỏng vấn trên sóng truyền hình trong nước hôm 19 tháng 6, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba cho biết không có bất kỳ số lượng vũ khí hay đạn dược nào mà Mỹ và các đồng minh cung cấp cho Ukraine được gọi là đủ, trừ khi Kiev giành chiến thắng. Ông Kuleba nêu rõ, khi chúng tôi chiến thắng, tôi sẽ nói chúng tôi đã có đủ vũ khí, cho đến lúc đó sẽ không có gì là đủ.
dù họ có viện trợ bao nhiêu đi chăng nữa. Theo nhà ngoại giao, hiện quân đội Ukraine đang cần đạn pháo và xe bọc thép nhất. Đây chính xác là những gì lực lượng vũ trang của chúng tôi muốn lúc này để thực hiện cuộc phản công, ông Kuleba nói thêm. Bộ Quốc phòng Nga ước tính đến tháng 12 năm 2022, Mỹ và các đồng minh đã cung cấp cho Kiev các đợt viện trợ quân sự có tổng trị giá hơn 100 tỷ đô la Mỹ. Nổi bật trong số những khí tài phương Tây gửi tới Ukraine là hàng trăm phương tiện chiến đấu bọc thép như xe tăng chủ lực Leopard 2 do Đức sản xuất hay xe chiến đấu bộ binh Bradley của Mỹ. Theo Moscow, trong cuộc phản công bắt đầu kể từ đầu tháng đến nay, Kiev đã hứng chịu tổn thất nặng nề, mất khoảng 7.500 binh sĩ, hàng loạt vũ khí phương Tây. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cuối tuần trước cho biết, Nga gần như đã đạt được mục tiêu phi quân sự hóa Ukraine khi Kiev đang dần cạn kiệt vũ khí của chính mình và ngày càng phụ thuộc vào khí tài của phương Tây. Tổng thống Putin gần đây cho biết, Ukraine đã mất tới 30% thiết bị quân sự được phương Tây cung cấp. Theo thông tin từ Reuters, Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm 19 tháng 6 đã nói những lời đe dọa sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật của Tổng thống Nga Vladimir Putin là có thật. Bình luận của ông Biden được đưa ra vài ngày sau khi Nga triển khai vũ khí hạt nhân đến Belarus. Trước đó, hôm 18 tháng 6, ông Biden đã khẳng định việc triển khai vũ khí của Nga đến Belarus là hoàn toàn vô trách nhiệm. Tuần trước, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko cho biết Belarus đã bắt đầu nhận vũ khí hạt nhân chiến thuật của Nga. Một số loại vũ khí ông cho là mạnh gấp 3 lần so với bom nguyên tử mà Mỹ thả xuống Hiroshima và Nagasaki năm 1945. Lần đầu tiên kể từ khi Liên Xô sụp đổ, Nga chính thức triển khai các đầu đạn hạt nhân này ra bên ngoài lãnh thổ. Bước đi này đang được theo dõi chặt chẽ bởi Mỹ và các đồng minh cũng như Trung Quốc. Mỹ cho biết nước này không có ý định thay đổi lập trường về vũ khí hạt nhân chiến lược để đáp trả việc này và không thấy bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy Nga đang chuẩn bị sử dụng vũ khí hạt nhân. Tờ The Times mới đây đưa tin, những người Belarus sống lưu vong ở Ba Lan hiện đang được huấn luyện để tiến hành một cuộc nổi dậy vũ trang chống lại chính phủ Belarus hiện tại. Theo Times, những người này cũng có thể đóng một vai trò quan trọng trong xung đột ở Ukraine. Báo cáo cho biết, BIPON, một nhóm cựu sĩ quan thuộc các cơ quan an ninh Belarus, đã thành lập một trại gần thành phố Poznan của Ba Lan. Theo ban lãnh đạo của BIPON, các buổi huấn luyện chiến đấu này đã diễn ra ở các nước NATO nhiều tháng qua, với số lượng tân binh lên tới hàng trăm. The Times mô tả những người được tuyển dụng tại trại huấn luyện là những người Belarus bình thường và là những người muốn lật đổ chính phủ của Tổng thống Alexander Lukashenko. Sau cuộc bầu cử tổng thống năm 2020, Belarus chứng kiến các cuộc biểu tình rầm rộ phản đối nhiệm kỳ mới của ông Lukashenko. Nhiều người cho rằng cuộc bỏ phiếu đã bị gian lận nhằm tước đi chiến thắng của ứng cử viên đảng đối lập Svetlana Tikhanovskaya. Chính phủ Belarus tuyên bố họ đang giám sát chặt chẽ các hoạt động của BIPON, bao gồm cả các trại huấn luyện của nhóm này ở Ba Lan, Ukraine, Latvia, Litva và Cộng hòa Séc. Tiếp tục chương trình là những tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Reuters dẫn lời Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm 19 tháng 6 cho biết, ông đã yêu cầu chính phủ Trung Quốc cảnh giác với các công ty tư nhân về việc các công ty này có thể đang cung cấp cho Nga công nghệ để chống lại Ukraine. Dù ông nói rằng ông không có bằng chứng cho thấy Bắc Kinh đang viện trợ vũ khí gây sát thương tới Moscow. Ông Blinken đã có bài phát biểu trong chuyến thăm 2 ngày hiếm hoi tới Bắc Kinh. Trong đó, Trung Quốc và Mỹ đã đồng ý ổn định sự cạnh tranh gay gắt để đề phòng dẫn đến xung đột, mặc dù chuyến thăm không mang lại bước đột phá lớn nào. Ông Blinken cũng đã gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vào hôm 19 tháng 6, ngày thứ hai trong chuyến thăm của ông. Các cường quốc phương Tây đã cung cấp cho Ukraine hàng tỷ đô la hỗ trợ quân sự kể từ khi Nga phát động chiến dịch ở Ukraine. Trung Quốc đã phải đối mặt với những cáo buộc cung cấp vũ khí sát thương cho Moscow. Trước khi xung đột nổ ra, Trung Quốc và Nga đã công bố mối quan hệ đối tác không giới hạn. Ông Blinken nói, liên quan đến viện trợ sát thương cho Nga ở Ukraine, chúng tôi và các quốc gia khác đã nhận được cam kết từ Trung Quốc rằng họ không và sẽ không viện trợ vũ khí sát thương cho Nga để sử dụng ở Ukraine. Chúng tôi đánh giá cao điều đó và chúng tôi chưa thấy bất kỳ bằng chứng nào về việc này. Khi được yêu cầu bình luận về nhận xét của ông Blinken, Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington cho biết Trung Quốc cam kết thúc đẩy các cuộc đàm phán hòa bình và không cung cấp vũ khí cho bên nào trong cuộc xung đột Nga-Ukraine.
theo Đại sứ quán Trung Quốc. Trung Quốc phản đối việc cấm hoặc hạn chế một cách không công bằng đối với các hoạt động kinh tế và thương mại bình thường giữa các công ty Trung Quốc và nước ngoài. Chúng tôi kêu gọi phía Mỹ không làm suy yếu các quyền và lợi ích hợp pháp của Trung Quốc dưới mọi hình thức khi giải quyết vấn đề Ukraine và Nga. Ở khu vực Trung Đông, Bộ Ngoại giao Qatar cho biết trên Twitter, nước này và UAE hôm 19 tháng 6 đã đồng ý khôi phục quan hệ ngoại giao. Quyết định này sẽ tạo điều kiện tăng cường hợp tác phù hợp với nguyện vọng của người dân hai quốc gia. Báo Arab News dẫn tuyên bố của hai nước cho biết, Đại sứ quán và lãnh sự quán Qatar tại Abu Dhabi cũng như Đại sứ quán UAE tại thủ đô Doha của Qatar đã nối lại hoạt động. Bộ Ngoại giao Qatar cho biết trong một tuyên bố rằng việc khôi phục quan hệ thể hiện ý chí của các nhà lãnh đạo hai nước, đó là mong muốn tăng cường hợp tác giữa hai nước Ả Rập và đạt được kỳ vọng của cả hai dân tộc. Lãnh đạo ngoại giao hai nước UAE và Qatar đã điện đàm để chúc mừng nhau về việc mở lại các cơ quan ngoại giao. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất đã cùng với Ả Rập Xê Út, Bahrain và Ai Cập áp đặt lệnh tẩy chay và phong tỏa Qatar vào năm 2017. Lệnh tẩy chay chính thức được dỡ bỏ vào tháng 1 năm 2021. Ả Rập Xê Út và Ai Cập là hai nước đầu tiên tái bổ nhiệm đại sứ tại Doha vào năm 2021. Động thái này được thực hiện sau một thỏa thuận do Ả Rập Xê Út dẫn đầu nhằm chấm dứt hận thù. Cuối năm ngoái, Qatar đã chào đón các nhà lãnh đạo đến từ Ả Rập Xê Út, Ai Cập và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất khi nước này tổ chức World Cup vào tháng 12. Báo The National đưa tin, Quốc vương Jordan Abdullah II và Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez đã hội đàm tại thủ đô Madrid hôm 19 tháng 6. Hai nhà lãnh đạo nhất trí phải có những điều kiện thuận lợi trước khi những người dân tị nạn Syria có thể hồi hương. Quốc vương cùng Hoàng hậu Rania đã đến Madrid vào Chủ nhật ngày 18 tháng 6. Quốc vương và Hoàng hậu là khách mời trong bữa trưa hôm thứ Hai do vua Philip và Hoàng hậu Letizia tổ chức. Jordan tiếp nhận hàng trăm nghìn người dân tị nạn Syria. Họ đến từ các khu vực ở miền Trung và miền Nam Syria. Nơi đây đã nổ ra cuộc nổi dậy năm 2011 chống lại Tổng thống Bashar al-Assad. Vương quốc này đã đóng cửa biên giới với người dân tị nạn Syria vào năm 2014 khi các chiến binh chiếm ưu thế trong cuộc nổi dậy, tạo ra một cuộc nội chiến tàn khốc. Tây Ban Nha cũng tiếp nhận một số người dân tị nạn Syria, nhưng số lượng không nhiều. Thông cáo chung cho biết, Jordan và Tây Ban Nha đã nhất trí về tầm quan trọng của việc tạo điều kiện thuận lợi cho những chuyến hồi hương an toàn và tự nguyện của người dân tị nạn Syria. Thông báo cũng nhấn mạnh sự cần thiết phải bảo vệ phẩm giá của họ. Theo thông cáo chung, Tây Ban Nha và Jordan sẽ tiếp tục hỗ trợ những người Syria bị buộc phải rời bỏ nhà cửa, đồng thời bảo vệ các quyền cơ bản của họ và giúp họ đạt được các giải pháp lâu dài. Tuyên bố khẳng định sự cần thiết phải tăng cường nỗ lực trong một giải pháp chính trị dựa trên Nghị quyết 2254 của Liên Hợp Quốc. Nghị quyết này kêu gọi một quá trình chuyển đổi chính trị cho cuộc nội chiến ở Syria và thả tù nhân. Nhân chuyến thăm của Quốc vương Jordan, các quan chức Tây Ban Nha và Jordan đã ký thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực tư pháp và công nhận chứng chỉ hàng hải do hai nước cấp. Báo The National đưa tin, Ả Rập Xê Út đã ký thỏa thuận với tập đoàn Airbus vào hôm 19 tháng 6 để sản xuất máy bay trực thăng dân sự và quân sự tại vương quốc này. Đây là dự án đầu tiên thuộc loại hình này và cũng là dự án lớn nhất ở Trung Đông. Đại diện của công ty quốc phòng Scopa Industries của Ả Rập Xê Út nói với đài truyền hình nhà nước rằng công ty của họ và Airbus sẽ sản xuất hơn 100 máy bay trực thăng tại Vương quốc Hồi giáo. Ông Fawad al-Akil là giám đốc điều hành phụ trách lĩnh vực quốc phòng và an ninh của Scopa. Ông cho biết khoản đầu tư sẽ vượt quá 6,6 tỷ đô la Mỹ cho hợp đồng 20 năm. Ông cho biết dự án sẽ bắt đầu vào tháng 2 tới tại triển lãm quốc phòng thế giới ở Riyadh. Kế hoạch hợp tác này sẽ cung cấp hơn 8.500 việc làm. Một công ty quốc phòng khác là Saudi Arabian Military Industry, SAMI, cũng đã ký thỏa thuận hợp tác với SD Engineering, có trụ sở tại Singapore trong lĩnh vực quốc phòng, công nghệ và kỹ thuật. Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng Ả Rập Xê Út cho biết, vào năm 2019, tỷ lệ nội địa hóa các ngành công nghiệp quân sự sẽ tăng từ 5 lên 50% vào năm 2030 và vượt quá 20 tỷ đô la Mỹ. Ở Ấn Độ, theo hãng thông tấn AP,
Đợt nắng nóng như thiêu đốt ở hai bang đông dân nhất nước này đã khiến các bệnh viện quá tải. Nguồn cung cấp điện bị gián đoạn, buộc các nhân viên bệnh viện phải dùng sách để quạt mát cho bệnh nhân. Các quan chức Ấn Độ cho biết số ca tử vong đã lên tới gần 170 người. Theo tin tức địa phương, tại bang Uttar Pradesh, 119 người đã qua đời vì các bệnh liên quan đến nắng nóng trong vài ngày qua, trong khi bang Bihar lân cận báo cáo 47 trường hợp tử vong. Hôm 18 tháng 6, quan chức y tế Brajesh Pathak cho biết, một nhóm gồm 2 thành viên sẽ xem xét nguyên nhân gây ra số lượng lớn người tử vong và điều tra xem có bao nhiêu người trong số họ có liên quan trực tiếp đến nắng nóng. Ông Atul Kumar Singh là một chuyên gia tại Cục Khí tượng Ấn Độ. Ông cho biết, cơ quan này đã đưa ra cảnh báo sóng nhiệt trong vài ngày qua. Tuy nhiên, các quan chức chính phủ đã không yêu cầu người dân chuẩn bị cho cái nóng cho đến Chủ nhật, khi số người chết bắt đầu tăng lên. Tình trạng càng mất điện liên tục trong khu vực khiến người dân càng thêm khốn đốn khi không có nước sinh hoạt, không sử dụng được quạt hay máy điều hòa không khí. Bên trong bệnh viện quận Balia, khung cảnh hỗn loạn gợi nhớ đến đại dịch COVID-19. Tại đây, các gia đình đã tranh giành bác sĩ khi nhiều bệnh nhân cần được chăm sóc khẩn cấp. Hành lang sặc mùi nước tiểu, rác rưởi và chất thải y tế. Tiến sĩ Aditya Singh, một chuyên viên y tế khẩn cấp cho biết, tất cả nhân viên của chúng tôi đã ở đây trong 3 ngày liên tiếp và hoàn toàn làm việc quá sức. Các chuyên gia khí hậu cho rằng các đợt nắng nóng sẽ còn tiếp diễn và Ấn Độ cần chuẩn bị tốt hơn để đối phó với hậu quả của chúng. Trong khi đó, Cơ quan Bảo vệ Sức khỏe Động vật và Thực vật Quốc gia Brazil mới đây cho biết, thời tiết băng giá ở bang Mato Grosso do Sul, miền Trung Tây nước này đã giết chết hơn 1.000 con gia súc trong tuần qua. Các con vật gồm bò đực, bò cái và bê được ghi nhận chết hàng loạt do hạ thân nhiệt. Một người chăn nuôi tên Ronaldo Caruso chia sẻ với Reuters, đờm đặc xuất hiện trong mũi của những con bò. Ngay cả khi được dùng thuốc, chúng cũng không thể vượt qua. Tình hình đang rất phức tạp. Giới chức địa phương cảnh báo số gia súc chết có thể sẽ tiếp tục gia tăng trong những ngày tới do nhiệt độ quá thấp. Ước tính các trang trại chăn nuôi trong khu vực đã thiệt hại khoảng 3 triệu rial, tương đương gần 630.000 đô la Mỹ. Đến với những chuyển động thể thao quốc tế, thưa quý vị, trang tin Sport Yahoo News đưa tin, đội tuyển Mexico vừa sa thải huấn luyện viên Diego Coca chỉ sau 4 tháng. Hồi tháng 2, Liên đoàn bóng đá Mexico lựa chọn chiến lược gia người Argentina để thay thế Gerardo Martino sau khi Elche bị loại từ vòng bảng World Cup ở Qatar vào năm ngoái. Đội tuyển Mexico mới chỉ đấu 7 trận dưới quyền Coca. Trận thua 0-3 trước tuyển Mỹ ở bán kết CONCACAF Nations League vừa qua được cho là một trong những nguyên nhân khiến ông bị sa thải. Ông Jaime Lozano, người từng dẫn dắt Mexico đạt huy chương vàng Olympic Tokyo, sẽ trở thành huấn luyện viên tạm quyền, đồng hành cùng đội tuyển Mexico trong kỳ World Cup khởi tranh cuối tuần này. Giải đấu này là một trong những bước chuẩn bị quan trọng để các đội tuyển khu vực Bắc Trung Mỹ hướng đến World Cup 2026. Và nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.